Hello, xin chào các bạn. Chào mừng đã đến với kênh Amy Channel. Video mới ngày hôm nay là một cuốn sách dáng hình sáng tạo trang phục công chúa tóc mây. Ở trong này thì có rất là nhiều các nàng công chúa luôn. Các nàng này thì có mái tóc rất dài bóng mượt và với vóc dáng rất đẹp, đang chờ chúng ta dán cho những bộ trang phục thật lộng lẫy. Nào bây giờ chúng ta cùng bắt đầu nhé.
các bạn vừa xem xong mình dán rất nhiều bộ trang phục cũng như những bộ váy lộng lẫy cho các cô nàng công chúa này. Các bạn có thích video này không? Nếu thích thì hãy nhớ like, share và subscribe để chúng ta còn gặp nhau trong nhiều video tiếp theo nữa nha. Còn bây giờ chào tạm biệt, bye bye.